chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của mình. Hôm nay mình xin giới thiệu tới các bạn một món ăn, đó là món hủ tiếu. Món ăn này thì mình có thể ăn vào buổi sáng, buổi tối hoặc là buổi trưa đều rất là ngon. Bây giờ đang là mùa Covid, mình không có thể ra đường thường xuyên được, cho nên là mình đã luộc đông đá. Mình thấy trong đông đá mình có một ít thịt cốt lết, cho nên là mình sẽ nấu một nồi hủ tiếu thịt mà không có xương cũng không có gan luôn, nhưng mà ăn cũng rất là ngon. Và mời các bạn vào bếp để làm với mình nhé. Mình có ở đây là 600g thịt heo cốt lết. Mình đã ngâm với muối và giấm trong 10 phút và rửa sạch. 250g thịt xay. Mình có ở đây là 150g mực và 150g tôm. Mình mới vừa lấy từ đông đá ra, bây giờ mình sẽ để cho nó xả đá. Vì hôm nay mình nấu hủ tiếu không có xương nên mình sẽ sử dụng cà rốt để làm cho nước nó ngọt hơn. Mình dùng ở đây là 3 lít nước và 4 củ cà rốt to mình đã cắt khoanh. Sau khi nước đã sôi thì mình sẽ cho thịt vào. Mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, 30g đường phèn. Và bây giờ mình sẽ ướp thịt bằm. Mình có ở đây là 1 củ hành tím, mình sẽ để vào máy xay nhuyễn. Cho hết hành tím vào trong thịt. Mình cho vào đây là 1 muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê bột ngọt, một ít tiêu, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước mắm. Và bây giờ mình sẽ trộn đều cái hỗn hợp này lên nha. Khi nồi nước súp nó sôi trở lại thì mình nhớ là sẽ vớt bọt thường xuyên nha các bạn. Mình nấu bằng cà rốt cho nên nó sẽ có những cái bọt màu vàng như vậy nè. Mình sẽ vớt ra hết để cho cái nước của mình nó sẽ được trong. Nó có những cái bọt màu vàng lăn tăn nè, mình sẽ vớt thường xuyên. Mình đã vớt bọt rất là nhiều lần luôn rồi đó, mà vẫn còn nhiều bọt lắm luôn đó, tại vì cái cà rốt nó sẽ ra rất là nhiều bọt. Và mình sẽ nấu ở lửa trung bình, mình nấu 45 phút cho thịt chín nha. Mình sẽ ngâm hủ tiếu trong nước lạnh. Nhà mình có 4 người ăn cho nên là mình sử dụng một gói hủ tiếu 500g. Và bây giờ mình đã kiểm tra cái phần thịt nó đã chín rồi, bằng cách mình sẽ dùng một cái đũa mình xuyên qua thịt. Mình thấy thịt nó không có còn đỏ nữa, như vậy là mình sẽ róc thịt ra. Mình cho vào đây là 1 muỗng canh muối, 1 muỗng cà phê bột nêm. Mình sẽ cho vào 2 muỗng luôn, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt nha. Để cho nồi súp được thêm đậm đà hơn, mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng cà phê nước mắm. Tùy theo khẩu vị của từng gia đình mà mình nêm nếm, mình có thể thêm bớt và gia giảm cái phần gia vị ở đây nha. Bây giờ mình sẽ xào thịt. Mình cho vào đây là 3 muỗng canh dầu ăn, 1 muỗng canh hành tím đã băm nhuyễn. Mình sẽ đợi cho đến khi hành thơm lên. Mình sẽ cho hết phần thịt vào. Thịt bây giờ nó đóng cục nè, mình sẽ đảo đều cho phần thịt nó rời ra. Sau khi thịt đã chín thì mình sẽ cho cái phần mực vào để xào. Mình cũng có thể xào riêng phần mực, nhưng mà mình sẽ xào chung. Mình sẽ đảo đều cái phần thịt và mực này lên cho đến khi mình thấy cái phần mực nó chín nha.
Vì mực cũng rất là nhanh chín nên là mình xào, ở đây mình xào 6 phút thì mình thấy cái phần mực nó đã săn lại rồi nè. Sau khi phần thịt và mực chín, mình sẽ đổ ra dĩa nha. Bây giờ mình sẽ luộc tôm. Mình bắt một nồi nước nho nhỏ lên bếp. Mình đợi cho nước sôi, mình sẽ thả tôm vào để luộc nha. Mình đợi cho nước sôi lên. Mình kiểm tra tôm nó chín rồi. Bây giờ mình sẽ đổ tôm ra. Và bây giờ mình sẽ trụng hủ tiếu. Mình cho vào đây là 2 lít nước. Mình đợi cho nước sôi lên và mình sẽ trụng hủ tiếu qua một cái rây. Hủ tiếu rất là nhanh chín vì là mình đã ngâm nước đó, cho nên là mình chỉ trụng 30 giây thôi nha. Nếu mà mình trụng hủ tiếu lâu quá thì một lát mình nấu hủ tiếu ra đó, nó sẽ bị rụt, nó không ngon nữa. Cho nên là 30 giây mình thấy nó là vừa đủ rồi đó. Và bây giờ mình sẽ xắt thịt. Mình sẽ xắt từng lát mỏng, ăn cho nó đỡ ngán. Thịt cốt lết này rất là mềm luôn cả nhà ơi. Và bây giờ mình sẽ bày thịt vào trong tô hủ tiếu. Mình cho vào đây vài con tôm. Wow, ngon quá. Mình cho vào đây một chút xíu thịt bằm. Mình cho vào đây vài lát mực. Wow, thèm không cả nhà? Tô hủ tiếu của mình có mực, có tôm, có thịt. Mặc dù không có gan, không có xương nhưng mà cũng rất là ngon luôn đó cả nhà ơi. Bây giờ mình sẽ cho nước vào. Mình cũng cho vào một chút xíu hành lá và ngò, cộng với hương thơm của hành phi. Wow, thơm quá. Vậy là mình đã vừa hoàn thành món hủ tiếu. Món này rất là ngon. Mình có thể ăn buổi sáng, buổi tối hay buổi trưa đều được hết á. Chỉ có mất một chút xíu thời gian thôi mà mình đã làm được một món đồ ăn ngon cho gia đình của mình rồi. Vừa có tôm, vừa có thịt, vừa có mực nữa. Món này rất là dinh dưỡng và trẻ con hay người lớn đều rất là thích ăn món này. Mình xin cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau nha. Chào tạm biệt. Bye bye.